Mỗi tháng ba hoa gạo nở vung trời, vỏ gạo hầm trong nhà với tầng đầy, lại ăn đông mướt mồ hôi mẹ chạy con sốt lòng nhặt bóng gạo thổi cơm. Loay hoay nửa ngày chưa dậy mùi thơm, biết là hoa không nấu thành chi được, tiếng buộc biếng rồi ngọc đâu mà ước. Nhồi trong tay con xác gạo dập bầm, đàn sáo sầu vui gì kêu tiểu tích, ngơ ngác tháng ba lắng một vệt trầm. Nắng lơ mơ ru cánh bướm đậu nhâm, phiêu vượng gió dù đường ngóng bay lạc. Nhìn hoa gạo rực lên màu chua chát, con mong mẹ về ngọt sẵn bùi lớn lên trong mùi đất ải phân hoai, hồn thấm đầm bao nỗi niềm hoa gạo. Con càng hiểu chỉ trông vào thơm thạo không thể qua cơn đói rạc đói dài. Chẳng cách gì sanh mãi với duyên hai, thì đối diện cùng tháng ba giáp hạt. Nở là hoa đến khi tàn ra rạc, đuổi cỡ nào cũng gắng sức mà bay. Vượt qua bão bùng mưa nặng quật quay, mặt tháng ba lại với đầy sắc đỏ. Mẹ hát trong cây, mẹ cười trong gió, gạo vung vò con vẫn đói ngày xưa. Mẹ hát trong cây, mẹ cười trong gió, gạo vung vò họ gạo vung vò con vẫn đói ngày xưa.